mình tao nó tao nung này mình mày nó mình kia vô chớn đấy bông đó cái này đó ở chia tò mò không tịnh đi đuôi vậy này đuôi nhưng mà tam tập ba nè cái gì làm áo đã rút con kề đã rút con ai nhé bye bye đánh